Laika! Are you stark raving mad? It was Laika. I am sure of it. That spirited little dog saved me. Laika saved you in her little space machine. I believe the correct term is capsule, General. Don't push your luck any further, Ivan Ivanovich. I fear it might snap. Oh, my apologies, General. In my excitement to explain what I discovered on the far side of the Metagalacticus interiors, I got carried away. And it happened like this. Yeah, và xin chào tất cả các anh em đã đến và quay trở lại với PWM Channel trong buổi tối ngày hôm nay ha. Và hôm nay là game thứ hai. Game hôm nay trong buổi tối ngày hôm nay chúc anh em gamer một buổi tối vui vẻ và tràn đầy năng lượng ha. Ok, hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục với con Little Orpheus, một cái hành tinh rất là lạ và cũng rất là quen thuộc với chúng ta, đó chính là trung tâm trái đất anh em. Đây là nói về một cái người hành tinh, một người ngoài hành tinh, không, một người trong hành tinh. Phải nói thế nào nhỉ? Một thằng khám phá hành tinh mới, thật ra nó là người trong hành tinh của chúng ta nhé. Trong hành tinh thì nó phóng lên mặt trăng, lên sao hỏa, nhưng mà thế nếu là nó là phóng xuống tâm trái đất nè, đấy, nó xuống tâm trái đất, cho nên là nó sẽ có một cái cuộc hành trình trong tâm trái đất rất là vui. Ở trong đó có khủng long này, có Volmamut này, có những cái động vật thời tiền sử, những cái động vật mà kiểu như đã tuyệt chủng rất là lâu rồi, và người ngoài hành tinh nữa, cộng thêm những cái vật thể rất là xấu xa nên mà tôi không biết nói như thế nào, vì cái cuộc hành trình này phần lớn là nó không có sub, và tôi thì anh em biết rồi, trình tiếng Anh rất là phàn, cho nên là không thể nghe được 100% cái cốt truyện của nó được. Đấy, ok, được rồi. Để biết cuối cùng thì quan trọng vẫn là kết quả thôi, để biết coi thằng này nó sẽ đi về đâu. Chúng ta sẽ tiếp tục cái game ngày hôm nay anh em nhé. Được rồi, nếu anh em thấy hay cho mình một like, subscribe để ủng hộ kênh, và nếu anh em nào muốn xem lại cái cuộc hành trình thì anh em có thể xem trên PWM Channel trong danh sách phát hành tinh lạ ha. Và lần này thì tôi đang trên một cái bề mặt sao hỏa, không, đang trên một cái bề mặt hành tinh nào đấy rất là lạ anh em, mà lực hút rất là ít. Tôi có thể nhảy độ cao, cái này độ cao 2 mét mấy, 3 mét. Like xe cho thầy đi, like xe cho thầy đi anh em. Thôi rồi, một game anh em nhé, chúc anh em có những giây phút vui vẻ và giải trí với PWM Channel cũng đến với hành tinh lạ tập thứ 4 nha. Very well. I will live in your world for a while longer, but time is running out. Ah, yes, time, General. I was just coming to that. Thật ra thì các em xem game thì tôi luôn mới giới thiệu, cố gắng giới thiệu nhanh ra cái đéo như thế. Cố gắng giới thiệu nhanh rồi sau đó chúng ta vào game vào chơi thôi chứ được. Ngồi nói dài dòng quá cũng được, không ăn thua. Âm thanh hình ảnh ok không anh em? Có giật lắc liếc gì không? There in the distance it stood. Hành tinh này hơi tối nha. Enveloped in a mighty time storm. The world clock, General. The beating heart of all history. The axis mundi. Uầy, có một cái lâu đài à. Not enough to conquer Russia by drilling back to the surface. Xung quanh lâu đài còn có những cái luồng ánh sáng. No, General. Wow. You see, what if he could fuse Little Orpheus directly Nhân with vật the có đi world taxi không? Ôi má, như là không đi taxi anh em nhá, nó mới đi bộ thôi. Kéo có tiền đi taxi anh em à. He would not simply be the Tsar. He would be the Tsar of all time, the eternal tyrant, the literal incarnation of everything our glorious revolution stood for. Quay nào. Nó chết. Nó tích tụ năng lượng sau đấy nó nổ ra. Tôi đâu? Hình như có liên quan gì tới cái quả bom hạt nhân lần trước đúng không? What? Hoài. Cái đéo gì đấy, lại phê đá à, lời thi thăm của đá à, sao giống được cái khung cảnh của cái game rồi in sao ai vậy? Uncanny, General. But it was somehow different. Đây, lần trước ông già Noel đây mà, ông già Noel coi như là chở một trái bom hạt nhân.
tặng cho tất cả mọi người nhân dịp Noel. Sao cái xe nó đây? Tôi đang bị ngưng động thời gian sao? What? Debris from Syria and tall slave mines had washed up here. Đây cứ có mày quá. Meant to find it. And there, amongst it, the winking of steel led me to a blasting cap. Giống một cái lâu đài phép thuật. À vậy hả? Tôi thấy giống một cái cơ quan hơn. Cũng có kiểu giống một cái cơ quan. Tại rất là nhiều bánh răng và dây cót xung quanh. Đó, thôi, chạy. Cái đéo gì đấy vừa vào anh ơi. The terrain was ferocious. Explosive eruptions of fire and heat. Thunderous emissions and lethal gases. Much like your cousin Pavel, perhaps, as a result of consuming all of those stolen eggs. General, you have been listening after all. Lên. Nào, nhảy. May mà cái này trọng lực nó thấp ấy, trọng lực nó ít ấy. Mình nhảy được cao, mình nhảy được xa. Mới hay do mình uống Nuti nha. Mấy chiếc dương tượng bay xa đấy nè. Lên. May quá. Ô. Thiên thạch đang bị nhiễu à. Thật ra tôi không biết cái đó là thiên thạch hay là những cái viên đá nó được bắn từ miệng núi lửa lên nữa. Mẹ chứ thiên thạch rơi kiểu đấy rồi có chấp anh hành tinh mẹ rồi. Bên này đúng không? Woo! Tới luôn ạ, nhảy cao vậy. Đây là độ kết quả khi mà anh em uống độ nhiều Nutri Food nhé. Ý tôi nói là độ má được bay xa chứ không phải là độ má được B. Ok. Em khảo sát thị trường thêm dài cái đéo gì thế? Agartha again. But why? You are a stalling comrade. Ô, lại mới là quay lại cái chỗ hồi nãy nữa. What? Of course. In a flash of inspiration, I understood. Phải không It nhỉ? was all wrong, you see, General. That we can agree on. We should never have gone to the center, because without Little Orpheus, Toll could not have become the tyrant he had. The rocket drill was his means to reach the world clock, but it was Little Orpheus that enabled him. And the time Đây cô em. Mày quá chưa thấy à? clock itself was determined Hello to make ông, matters ok, right. hello tất cả các anh em đang xem trên YouTube kênh mình ha. Merely a simple pawn. Cho tôi gửi lời chào thân thiết tới tất cả các anh em thân ái và quyết thắng với các anh em. Chúc anh em một buổi tối vui vẻ. To grab a chunk of the explosive resin that wondrous city was built upon. À, mình phải đi nhặt những cái tinh thể sáng đó. And I was back. The mighty river of time roared past me, carrying the weight of the whole of history with it. Even for you, this is a stretch. À, đi cô mẹ. Time is almost up. Bấm nhảy rồi mà I have kia. to And I was back. Chưa có mẹ nó chân té đập mặt dưới kia chết mẹ luôn. Me, carrying the weight of the whole of history with it. Even for you, this is a stretch. Lên. Our time is almost up. I have to submit my report within the hour. Time, General. Mấy viên đá nó bay lên trời. Time was nearly up indeed. That ancient and magical river that carried me along was surely moving inevitably towards some kind of end. Bay. Nào. Khoan. Đây. Á, xém tí nữa là tụi có ăn mài rồi. Bây giờ sao?
Ok. À mình đi theo cái viên đá. Lên. Nhanh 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 nhanh. Cái hòn đá nó trôi lẹ quá. Ôi có mấy cái cây kéo à. À không, mấy cái dây cót á anh em. Cái đồ lên dây cót á, cái tay lên dây cót á. Enough. No more Privalov. No more stories. No more lost worlds in space. Má này dập vào coi như là nó lọc It is đất. nearly midnight, and you have not given me the adequate explanation for the whereabouts of Little Orpheus and the atomic bomb. But, General, I am about to tell you what happened when I finally caught up with the villain Toll. I do not care, Tavarish. I simply do not care. You have worn me down, and it is time to call a halt to this. I bear you no malice, comrade. In Hello? many ways, I admire Rồi. you, but time is running out. Yes, Càng ngày General, càng nhiều yes, cái tay quay dây cót time. kìa. Time. Because it was Tôi time phải itself ngừng that một suddenly cái appeared to cái gì be đấy, on my có thể là side. trái bom hẹn giờ đấy. Cái dây cót của cái đồng hồ phải không anh? Cái đó tôi đéo biết. Có thể là dây cót của đồng hồ ấy. Rồi mấy anh em suy luận cũng ok thế chứ, được. Vậy là mình sẽ ngừng cái thời gian lại để mà có nhiều thời gian hơn để hủy diệt cái trái bom ấy. Perhaps the world clock was so impressed with your egg-wearing antics it decided to return you to Plutonia for a second attempt. I would strongly suggest you cut to Trong này the mình hết trọng lực rồi. chase. The chase, yes. The pursuit Hello. of Toll Nhầm. and Little Orpheus. Mình I hết stood there được with nhảy the cao rồi. resin fragment in one hand and the Trọng lực thì vẫn blasting còn cap nhiều in lắm the luôn. other, and then Cái just đầu like phộng. that, Ở đâu a xuống đây đúng rồi. clock began to ring. The world clock? No, General, an alarm clock. My Slava alarm clock, in fact, given to me by Auntie Marsha. The one who married the beef investigator. The very same. What? And the moment I saw that clock, I knew what I had to do. Đây, rồi. Viên thứ ba, viên pha lê thứ ba. Yes, I'm waiting. A bomb, General. A bomb to destroy a bomb. So, you Đúng rồi, đây mà decided mình to phải ngừng build lại cái a trái bom. bomb, eh? Cái trái A bom nó sẽ bomb hủy diệt to hoàn toàn nhân destroy loại luôn. Little Orpheus. Và biến nhân loại trở thành một cái thời kỳ giống như là Yes, chúng ta vừa you mới are trải very qua. fond of your Thời kỳ simple hoang plans. sơ. Đồ đá các thứ. Tôi lại trở lại mặt đất của cái hành tinh ít trọng lực đây rồi. Ôi đằng kia kìa anh em ạ. Má cờ đảng búa liềm. Last time I was to see those poor enslaved men from my journey. Liên Xô đây. As they scurried in agitation around Tên the lửa Liên base of the Xô phóng rocket lên để hill. mà đi Now a dreadful khám phá weapon những of cái hành war tinh in ở the ngoài trái hands đất, of a nhưng mà nào madman. ngờ đâu có phóng thẳng vào Am I tâm trái đất reminded luôn. of my mother? Your mother looked like a nymph? That is extremely disrespectful, comrade. No, I meant I was raised by my mother from an early age, of course. My childhood memories of my father were all too brief. You are rambling, comrade Privalov. Time is running out. Diany Rezinovi. Lốt. Time will run out for us all, General, will it not? And it ran out for my father on the shores of Volga. Your father fought at Stalingrad? He did, General. So did I. Well, so you see, General. Perhaps we are just the same, you and I. Anh ấy là Perhaps we sao? all just Tại meant cái tòa tháp in ấy. the end. Hình như càng ngày mình đụng mới đi càng xa nó nhờ, nãy giờ cứ đi vòng vòng quanh cái tòa tháp thôi. Hay là cái lúc nữa rồi nào. Má thiếu hiểu à.
À, khi ánh sáng chớp lên là mình sẽ được vào trong cái tàu hấp này. What possible use in the construction of a bomb could be found đồ in the ngon belly quá, of a đúng hay là giant do đồ whale? ngon quá nhỉ? Were you perhaps planning on using a Tôi bắt đầu world đéo as a hiểu rồi đấy. fuse? That would be ridiculous, General. Đây cái con sâu lần trước rồi Never đấy. mind your otherwise entirely plausible account. You forget, General. The belly of the beast was full of shipwrecks. And on one of them, I was bound to find what I was looking for. Fuse wire. Thời gian đang bị ngưng động lại. Đúng rồi, thời gian đang bị ngưng động lại. You'd forgotten all about the fuse until I reminded you, hadn't you? General, your cynicism is unbecoming to a Hey, man đó. of your rank and stature. Tiếp tục đi nào. Thời gian bắt đầu quay tiếp rồi đấy. Off. Woo. The clock was now ticking, General. Literally. I was surrounded by time, immersed in Yeah. it, floating along a river of it on a raft made of history, seeking the next moment of opportunity nào, to nào, má chị boomerang nữa rồi. amongst those lost worlds. Ôi. I am a patient man, Tavares. I lost 3 toes in the winter outside Okay, go Fire in 42. A Cái đéo drunken gì đây? Lắc anh em nhé, game lắc anh em nhé. Game nó hơi lắc chút xíu. The clock was now ticking, General. Literally. I was Đéo hiểu à, surrounded tự nhiên by cái nó nhảy xuống dưới time, luôn. immersed in it, floating along a river of it on a raft made of history, seeking the next moment of opportunity to hurtle backwards amongst those lost worlds. I am a patient man, Tavares. I lost 3 toes in the winter outside Sharkovskaya in 42. A drunken dentist removed 2 frostbitten toes and 1 perfectly healthy one. You may therefore consider me a man blessed with an uncommon level of endurance for discomfort. Tiếp này. I hate visiting the dentist. My uncle Vanya was a dentist. Ủa tôi tưởng là tao tưởng là mày cho tao lướt nữa chứ kìa. Tôi tưởng là nó cho tôi lướt nữa, đụng nó cho tôi chơi trượt ván nữa, nhưng mà không anh em ạ. Floating along a river of it on a raft game made nó of không. history, seeking Cái the đấy tôi phải next nhảy moment qua. of opportunity to hurtle backwards amongst those lost Nói worlds. game giờ này lắc I đấy am nhỉ. a patient man, Tavares. Ghép I like mà lắc lost đi 3 kìa. toes in the winter outside Sharkovskaya in 42. A drunken dentist removed 2 frostbitten toes and 1 perfectly healthy one. You may therefore consider me a man blessed with an uncommon level of endurance for discomfort. I hate visiting the dentist. Đây khúc đéo này nè. My uncle Vanya was a dentist, and he was a deeply strange man, notwithstanding the love he felt with pigs. Is what? He was a pig dentist, General. Rồi cái đéo gì nữa đấy. Đây. À mình bay cao quá mình té chết. Đây. Bay. Tới không nào. Shit. Bay. À kìa sao. Lại cái đéo gì đây. Tôi bấm rồi mà. Qua luôn. À. Tôi nghe tiếng đụng mới giống mấy con zombie vậy. Cái đéo gì đây đấy? Kìa tôi... Cái cục nhỏ nhỏ đéo nó nhảy nó được à.
nước đang dâng lên nè. Nhanh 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 nhanh. Kìa cái bây giờ tích. Rồi tao đi đường nào? Nhanh. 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 Mày nhanh nữa lên. Bắt chợ lên cổ mà chạy. Rồi. Tới rồi. Được má được tới lâu đài mà phải trưởng. Rồi bây giờ mình lại đi vào trong lâu đài rồi nè. Khi mà cái tiếng chuông của cái lâu đài nó vang lên thì mọi thứ sẽ ngưng động lại. Strange submerged city and those poor lost vessels. To find a shell case to hold all of my scavenged ingredients, the last piece I needed to construct my bomb. Ah, yes, I have been waiting for this. General? Time, Ivan Ivanovich. Whilst you have rambled on and on about it, I have simply bided mine. I am a patient man, as I have said. Yes, I don't feel I paid enough attention to the story about your toes. Do you have specially made shoes? Enough! Cái đấy vậy. Nhẹ nhàng thôi anh trai. Now I have your full attention. Indulge me, Tavares. Nãy em nói lâu đài này thì tôi cũng nói lâu đài này mà. Explain to me how you made this. Tôi với anh em nói chung một cái lâu đài mà. Your bomb, comrade, that you so brilliantly constructed to destroy Little Orpheus. Tell me how you made it. Đây rồi. Viên ngọc ánh sáng đây rồi. Má mình tưởng chừng như là mình có thể điều khiển được thời gian. Thời gian nằm trong tay ấy thôi. Bóp lại thì ngừng lại luôn. Thả ra thì chạy tiếp. To a man who was actually capable of building a bomb, which I suspect would be an entirely different man to one who cheated on his entrance exams for the cosmonaut program. Ghê. Má nãy giờ tôi chưa thấy có gì ghê luôn ấy. Má tôi chỉ thấy nãy giờ duy nhất là cái khó hiểu thôi. Chứ vẫn chưa thấy đâu có gì ghê. Cat got your tongue? If I may, General, perhaps just a minute or two to gather my thoughts? There are precious few minutes left. We have reached our conclusion, I think. Why? Yes, we have, General. I gazed up at the world clock and knew I had arrived at my destination. Whatever lay inside would see my journey end one way or another. But I had no idea of the marvels that awaited me. And The bomb, Ivan Ivanovich! Tell me how you built the bomb! it was a wonderful sight. The world... It is 2 minutes to midnight, Ivan. It is time to end the story. Ủa? What? Ủa vậy thôi hả? Vãi cả chưởng à. Rồi, chúng ta sắp phá đảo con này rồi anh em à. Còn một chapter này với chapter nữa. Hôm nay tôi sẽ phá đảo con này luôn anh em nhé. Sẽ đầu mất hoàn thành sau con này luôn. Let us recap. 3 years ago, you were sent to the center of the Earth as part of a top-secret mission to ensure the delivery of Little Orpheus, an atomic-powered capsule. You promptly vanished until you casually wandered up to Molodiyozhnaya station 3 years later, claiming to have saved the world but lost Little Orpheus in the process. Is this correct? Yes, General, it is, but... You are charged with many crimes against the state, including desertion, lying to a superior officer, and sedition. Any one of these charges bears the punishment of execution by firing squad. Đây mình đang ở trong lâu đài đây.
Mình phải làm cho cái thời gian nó chạy lại hoàn toàn thì mình mới có thể vào trong lâu đài này được. General, you must be reasonable. I did my best. It's all true, I swear. I swear upon the lives of my family. Oh, do you? Auntie Marcia and Uncle Vanya, the Cái hồi nãy vẫn chưa hiểu lắm thế, anh em nghĩ tôi hiểu à? or perhaps cousin Pavel, the criminal mastermind with the unhealthy taste for eggs. How stupid do you think I am, Comrade Devalov? Suntayu, it is all true. Maybe your toy maker, or was it watchmaker, father, who apparently taught you all he knew, Cái chuông này đụng nó bị despite rớt xuống being đây nữa killed này. when you were less than 5 years old. I was a fast learner? You Mẹ have thế nào cũng gặp precisely cái bọn mà đụng ở one ngoài minute tinh to thôi. convince me not to summon the guards, and have you shot on the spot. Game này nói lắm đó nha, đụng nó khó chịu phải A chửi luôn ấy. lifetime. It's all Phải I cho need, tiếng General. nhỏ xuống xíu. Game nói lắm đấy nhỉ. Thật ra thì các này nó đang trả lời phỏng vấn của một cái tay sĩ quan. Nó vừa trả lời phỏng vấn và vừa cho chúng ta đi cốt truyện, cho nên là nó phải nói như thế. I was astounded. My father, I told you, I think I told you, he was a toy maker, and he often played with clockwork Cái này thấy clocks. mới nó lại nói But nữa. this Má, những made cái con all game mình those cần đủ mới nó childhood nói á, wonders thì nó đéo pale nói. into insignificance. And Gì it đây? was Kéo ra fortunate đúng không? that my uncle, Nào. my uncle. Vanya, the pig dentist? No, my Rồi, other wow. uncle, my uncle. Nào. Sasha had taken me mountaineering in the Urals during my childhood. Một For it vài was những cái only quá by tà chắc là nó scaling nâng these giant mechanical quá luôn. planets that I would reach Little Thế Orpheus. được. Yes, I had been thinking that it seems awfully convenient that you were such an accomplished climber. I don't, however, recall any mention of this Uncle Sasha in your file. He was a very private man. Kéo ra. Unlikely man. That was Uncle Sasha's blessing and his curse. Tại sao kéo cái chốt đấy đụng mới lại nâng lên nhờ, đụng kéo cái chốt đấy phải rớt mấy cái tạ xuống chứ nhờ. Lại cái game. Wow. Đấy, rồi kéo mấy cái chốt thì nó lại cơ chế khá là lạ. Quá. Rồi gạt thôi. Cái đéo vậy. Rồi, ok. Kéo đi anh. Kéo đi anh nào. Kìa. Ôi. Ôi nó dập nữa hả? Được không? Nào, cứu mẹ. Ở đây. Cái này mới dập rồi chắc không dập được đâu đúng không? Chạy cút. Mình chạy luôn là được rồi. Có cái này nó không dập thôi, mấy cái kia nó vẫn dập bình thường. Ở kìa.
Mình thì cố gắng đổ canh ngay mép rồi mình nhảy, nhưng mà đổ ngay mép thì bấm đéo ăn. Mình phải nhảy trước. Rồi đây rồi. Those great wheels and cogs clashed and boomed. The vast hands of all time crunching forever and ever around. Ivan Ivanovich. Pendulums and springs and great big wheels and tiny little wheels. Товарищ Привалов, stop! Though at least the Myank were not here, especially as they seemed to infest the world below the surface. Myank everywhere. Myank. Many Myank for plenty. You are bambling. Comrade, enough. Tôi lên cái đồng hồ cao nhất đúng không? Sao đây ta? Ôi, mới dập cứu bạn. Quay lại đéo kịp, quay xe đéo kịp. Ôi, nó nhấp, con mẹ nó nhấp. Nó nhấp. Nó là cái máy giặt để thấy. Đây rồi. Quá. Khổ chơi mấy con game nữa, mình phải nhìn nữa. Nhìn coi độ nguy hiểm nó đang ở đâu. Để một cái quả lắc đồng hồ này. Ôi khoan, té. Cái này hai quả lắc không có nhục. Yes. Lúc bấm không ăn lượng rất là bực mình luôn ấy, mình canh đã rồi bấm nó không ăn. Bấm nó không nhảy. Kìa con mẹ. But where was Toll? Aha! Mấy cái máy giặt nữa High không? above, on the clock face, perhaps, with his radios and his crystals. If I could just reach him, I could use the bomb. There is no bomb. You have no idea how to make it. Shush. You have... But where was Toll? Aha! High above, on the clock face, perhaps, with his radios and his crystals. If I could just reach him, I could use the bomb. There is no bomb. You have no idea how to make a bomb. You have no idea about how to do anything one might actually expect of a cosmonaut. The bomb? Ivan Ivanovich! General? Time is up. Còn tới chưa anh ơi? Má, leo cao lắm rồi đấy. Vậy vẫn chưa tới à? Stop talking, Tavarish. You don't know what happens next. It is obvious. You've done very well. I applaud you for your efforts and your story. It is a wonderful tale, Comrade Privalov. I have enjoyed it immensely. But every story needs an ending. And it is clear yours does not have one.
just need more time. I think that even if I gave you all the time in the world, it would not be enough. No, General. I can do this. That is, I remember what happens next. I just need to catch my breath and compose myself. We both know how this story ends, comrade. But Little Orpheus, you haven't heard what happened. Ở bên này. We will find out soon enough. You will be executed, and another expedition will be sent. No, you cannot. You cannot. We must never go back. You don't understand. Make me, then. Make me understand. I am a kind man, although you may not believe this. I do not want to have you shot. So help me. Make me understand. Tell me what happened to Little Orpheus. Cao. Ok. Tới trên giờ độ mới cao lắm rồi ấy. Má mình thì có chút xíu mà độ mới đi leo lên độ mới tòa tháp rồi. Ivan Ivanovich? It was... it was... No. I'm sorry, General. I'm sorry. Cái đéo gì đấy? No idea. You are right. Cái đéo gì đấy? I cannot think what happened next. It's just a blank, General. There's nothing there. I am very tired, you see. Rơi vào độ mấy điểm tối của thời gian à. Ivan. Bị sao vậy? Ivan. You're right. It's over, General. Perhaps you would be so kind as to write to my mother for me. Of course I will. You are a kind man, as you have said. And, General, Yes, Ivan. was it a good story? Oh, yes. It was an... Khúc này là sao? Có ai đủ chơi game này hiểu Thank you. giải thích tôi dùm cái. Có ai chơi I'm game này just chưa? sorry I Giải thích tôi couldn't dùm give cái. you an Cái ending. này, khúc này là sao? Unless... General? Quiet, Tovarish. I am thinking. What? Unless... Rơi vào điểm tối của thời gian rồi nè. that there were many problems with Little Orpheus during production. General? Problems with the casing around the atomic battery. Concerns. Concerns, General? Yes, concerns. Unlikely though that might be. Yeah, it seems if I remember that it failed to secure properly. A sharp blow could spring the hatch and expose the fragile casing of the bomb to any would-be vandal. I'm not sure I follow you. A resourceful yet forgetful hero might, one would think, take advantage of that fact. But how, General? Where would I find something to strike it with? The son of a watchmaker would easily find something within a giant clock mechanism that resembled a hammer, surely. A hammer? Why, yes, General. I do remember now. I grasped the hammer-shaped thingamabob. Let's just agree it was a hammer, Ivan. Yes, of course. Let's do that. I recovered my senses, shook my head, and looked about me. In my distracted stupor, I had climbed further Mà bây giờ tôi up có the một cái tower búa than này I mà. thought possible. In front of me was the clock face, and I gazed out through it at the sheer expanse of history. And I knew whatever happened next... The hand of destiny had fallen Cái upon game your này nhá, soul. nó nói nhiều mà nó không có sub nữa, không biết chỉnh sub ở đâu luôn ấy. What an Và extraordinary cài đặt nó hand có. it was. Cái này trái bom hạt nhân hả? What? Ai đấy? À, cái thằng ổng ông già Noel lần trước này. Bom hạt nhân đúng rồi anh em ạ. Ghê vậy. Chạy được rồi, bạn đi có cái bú chứ không chỉ chạy thôi. Má nó cái miếng gương của mình thì mình không thấy gì luôn. Nhanh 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 nhanh.
Vỡ mẹ tới nơi rồi, nhanh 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 nhanh. Qua đi qua đi qua đi. À may quá. Ôi. Nhanh nữa lên. Nữa lên, nữa lên, nữa lên, nữa lên. Qua qua qua, nhảy đi, nhảy đi anh, nhảy đi anh, nhảy đi anh, nhảy đi anh. Cô mẹ. Nhảy đi. Nếu thấy cái mẹ gì luôn. Nó chói. Cái video nó phản chiếu nhiều quá, không thấy gì luôn. Ồ, phải quá, lên đây rồi. Thằng tự tử luôn. Nó đặt vào đấy rồi chắc chắn là nổ rồi đúng không? Tụi nó tại sao nó dùng búa để gỡ bom nhỉ? Tại sao nó lại dùng búa để gỡ bom nhỉ? TÂM was defeated. Little Orpheus destroyed. The bomb lost forever. Not just that, General. In that moment, time sprung back to its proper shape, and I found myself once more in Plutonia, as the start of my journey. But the wound in the interior sky was gone. The drill was gone. It was as if I had never been here. And they were nymph, free and happy, without the tyranny of toll, free to pursue their simple lives. But we can never go back? Never, General. One drill, one metal sphere, one lone cosmonaut was nearly enough to destroy time and unleash the tyrant toll upon our world. Who would think an innocuous beeping radio housed in a ball of... Hình như tôi nhốt lão vào đụng ở trong cái lồng hay gì. Who indeed? But tell me, what of you? And what of your return? Rồi Huy trở lại như cũ à? Hả? Hay thế? Đây, tôi đụng má, tôi được xây tượng vinh danh rồi này. Đấy, mọi người đụng má quỳ xuống ngay. Anh em nhìn dưới chân kìa, mấy đứa hả? Mấy đứa này đâu phải là... Hình như dân làng ở đây, làng. Họ cao vãi luôn. Và bây giờ họ sẽ chỉ cho tôi đường lên trên mặt đất đúng không? Blinking into sunlight and realized I was home. Until one day I emerged just like that. You just found your way back to the sun. Đó là những cư dân trong lòng đất anh em. General, it was a little more complicated than that. There were great obstacles to overcome and terrible challenges to face and incredible lands to explore. Enough, Ivan. Little Orpheus is lost forever. The interior is sealed. You have returned with a story of socialism, triumphing over incredible odds. It is, as I said, enough for one night. Enough for my report, at least. General, if I may... Comrade Ivan Ivanovich Privalov, you are found guilty of all charges brought against you and sentenced to execution by firing squad. However, having listened to your story, I believe you are quite mad. In other words, bây giờ tôi mới khiến cho cái ông này là ông tin tưởng và dùng có những lời tôi nói là sự thật đúng không? And we cannot tôi đéo tin được nữa. Khó anh ơi. Khó đấy anh ơi. Even in the depths of this madness. Perhaps the Americans were right to send a chimp after all. So, General? Get out of my sight, Ivan. Go home. Ok, được rồi đúng không? Enjoy a state pension as a madman. Just make sure I never see you again. Yes, General. Of course, General. Anything you say. I shall be small and quiet and live a life without excitement and... Out! Until one day I just emerged. Oh, very good, товарищ. Very good indeed. Dường như ông Đụng ông bị câu chuyện của này làm cho kiểu như là khai sáng rồi đấy. Ok. Vậy chắc tiếp tục của ta là gì? Mà thứ xong hết rồi mà đúng không?
về quê hương rồi, ok rồi. Sau cái chuyến phiêu lưu dài về quê hương rồi. Ôi chú chó. Ủa chú chó trên lưng có cái anten à? Tôi có gặp chú chó này trên đường đi bao giờ chưa ta? Hình như chưa mà đúng không? Quay về nhà rồi này. Tôi sẽ chơi cái phần cuối cùng xem như thế nào. Who's the best space dog? Oh, dia moja хорошая, хорошенькая moja. À, bộ áo ngoài hành tinh thằng này nó chế riêng cho con chó thôi. Hey, Con chó cưng của nó. who's the best hairy cosmonaut? It is indeed a lovely sunset, and it reminds me of the skies of Peru. Em nhớ giống phim hoạt hình Tinh I Tinh. never told you about the wonderful sky city. Well, Giống phim hoạt it hình was Tinh an Tinh. extraordinary place. Cũng có con chó như vậy luôn. Filled with dangers. Nhưng mà thằng đấy là thánh tử Might mà. have been simple for you to cross it, but you were in a space capsule. I had to rely on my own 2 feet, my noshki. Feet which, I might add, had just crossed the interior, beaten the villain Toll, and helped inspire the Miank to a workers' revolution. Oh, that's all very easy for you to say, but your idea of civilized behavior is licking your own bottom in public. No. My adventures above the clouds were filled with untold dangers, death-defying escapes, and some really quite extraordinarily large Bielorybitsa. And it happened like this. Ra thì nếu mà chơi từ lúc đầu thì anh em đã biết cái kết thúc nó như thế nào rồi. Cái kết thúc là thằng đấy nó vẫn sống an toàn bình thường trở về để mà tham gia cái cuộc phỏng vấn. Anh em thấy từ xuyên suốt cái đầu truyện tới giờ đấy, anh em thấy rồi đấy. Captain Nine chứ phải là Night. Weeks had passed since What? I left Plutonia, Oh. and one evening, exhausted, I simply fell asleep at the foot of a Tôi đang ở quê nhà mà đúng không? windmill. And when I awoke, Chó rồi. Tôi nghe tiếng chó đâu đây mà. well, that thought didn't cross my mind. I was exhausted after all. Tôi đang nói chuyện với con chó này mà lần này không phải là cái tay sĩ quan nữa mà là tự thoại với con chó. Mẹ thấy đéo nào cũng thoại được hay thật. When I Đéo awoke, hiểu. the windmill and the ground around it had been carried high into the air. What magic was this? Что за магия? Nhưng mà đâu có tại sao thằng thanh niên này đâu mới lại bay lên trời nha. Tôi trên trời mà. Đây có cái để bay này. À đâu, có cái khinh khí cầu này. What? Khinh khí cầu chạy thuyền á. What the fuck is shit? Quick as a flash, Kakmonia, my training leapt into play, and I began to paddle the strange contraption through the clouds in search of answers. It is entirely possible that a miller who owns a windmill capable of levitating high into the air may also own a flying machine. Oh, now you're just being silly. May I continue my recounting of how I sailed over the sky gardens towards the mystical city of Peru? Đây là cái chuyến hành trình trước khi nó rơi vào cái tăm trái đất đúng không? Nó kể với con chó cho con chó nghe. Điều mà nó không có kể với cái thằng điều tra, cái thằng sĩ quan ấy. Nó chỉ kể cho con chó và chúng ta nghe thôi. À, ở đây hay thế. Bay á, một chế độ bay lên. Yeah. Tôi bay qua kia à? Nào. Vương quốc trên mây anh em ạ, vương quốc trên mây.
What powerful emanations! What mighty gusts! What an epic squall! They reminded me of cousin Pavel, yes! But whereas his rearward zephyrs could curdle milk and tarnish the teaspoons, these magical wafts only serve to carry me aloft and onwards. Thật ra tôi không biết điều gì sẽ chờ đợi cái thằng này, tại vì boss nó chết rồi. Có điều gì nguy hiểm chờ đợi cái thằng này trong cái cuộc phiêu lưu ở vương quốc trên mây thế này. Nếu mà game này anh em đi mà đi như thế này nè, đấy, đi từ từ như thế này sẽ nhìn được khung cảnh rất là đẹp, và trải nghiệm từ game nó sẽ trọn vẹn hơn rất là nhiều so với lúc má tôi chạy anh em, mà má rất tròn cổ phải chạy. Nó là cái đồng hồ. Là sao? Mà em mất dậy vậy thì quay một vòng sau đấy đụng mới nhảy xuống chết à. Tôi hiểu rồi, cái đồng hồ đấy nó có hai cây kim trên cây kim xuống, trên là không khí sẽ đi lên, xuống là không khí sẽ đi xuống. Đấy. Rồi, ok. But something was afoot in the gardens of Perun. Không cần uống đồ máy noti food vẫn có thể bay cao bay xa anh em nhé. Chỉ cần đồ máy anh em chơi từ game này. Nó có bay còn hơn là đồ máy in sao mai nữa. It was positively Pavilion in scent. But it did not belong here. I think I once told you of Auntie Masha's passionate encounter in a cable car with the manganese entrepreneur from Chatura. Now, Auntie Masha told me that there was a disagreeable stain and smell all around those factories and smelting works. Our industry is not without its dangers. Could it be that the once bucolic gardens of Perun were being corrupted by unchecked pollution? After all, science is a double-edged sword, my bristly confidant. Consider Zemikov. Of course. I apologize. Прошу прощения. Má thanh niên đủ má sau khi đủ du hành từ trái đất ra thì đủ mới nói chuyện với chó luôn rồi, đéo hiểu. But not without justification in this instance. I have seen the blemished lands around Norilsk, but I could not believe that I would find such pollution here. But this was nothing to the true horror of what was shortly to unfold. Hỏi tôi đây. Ôi, có xe gió kìa. Chắc là mấy cái có xe gió để tạo ra những ngọn gió ấy. Chứ không phải đâu mới dùng gió để mà tạo ra những cái thứ khác. Có xe gió bình thường mình đúng là có xe gió dùng gió để tạo ra những thứ khác, còn đây rồi có gói xe gió tạo ra gió. Bây giờ bay lên tiếp đúng không? Ủa? À, cái này cần đi xuống à? Cô đế gì đấy? Chính mình à? Sao chính mình to vậy? Thôi. Cái đéo gì đây? That terrible, straszna machina spewing its poison into the air had created a monstrous thing. A being. A malignant spoiler of the noble and pure. And it had taken on the form of its prey. Well, of course. No, конечно, I was the prey. The citizens of Perun had clearly long since fled the evilly sentient smog, but I inadvertently wandered into its lair. Oh, I know.
Misfortune seemed to dog... Oh, sorry, I do apologize. To follow my every footstep. But no time to ponder, no time to bemoan the hand that fate had dealt me. No, all that was on my mind was escape, конечно. Yes, it was most interesting. Cái bóng của nó à, không phải cái bóng của nó mà là tôi nghĩ là bản ngã của nó. Hay là đúng cái nỗi sợ của nó thường sẽ đại diện như thế. Đây rồi, tôi tới chỗ hệ rồi nè. Bây giờ nhảy hơn đúng không? Nhảy xuống dưới hơn đúng không? Rồi cuối cùng mày muốn làm sao? Không, cái đó nó dậy lên đây mà. Mẹ. Yes, it was most interesting. The windmill seemed to be from an earlier age. Perhaps this was a devastating warning of the destructive power of unfettered industrialization. I most certainly had not forgotten about the windmills. I did not get carried away. You are missing the point. Perhaps because you are only a small dog. Oh, a brilliant, brave, spacefaring dog, of course, but a small Sabashka nonetheless. If you perhaps listened more and interrupted less, I am just getting to the explanation of the windmills. Ôi, xa xa nó có cái dãy tường thành nữa kìa anh em. Giống cái thành phố cát hôm trước ha. Thành phố cát hôm trước mình có băng qua ấy. Rồi lên luôn. Má game bay bổng vậy luôn. Mẹ là thằng đấy rồi nào. My stinking nemesis was back. But more interesting was the change in the city. Ủa là sao? Mình không được chạy vào cái chỗ đen đen. Ở phía sau cũng có cái thằng đen đen. Vậy tôi bị kẹp thịt rồi, bây giờ tôi làm như thế nào? À đây, đây, đây. Nó tắt thì mình mới chạy được. Bay chưa con? Rồi nó bị hút vào theo cái luồng gió này. Terrible machines, ever hungry and reliant on the rapid consumption of fuel, the production of toxic fumes and choking gases. Pride, my pushisti compadre, pride, ambitia, ambition, the dark side of science. Zemechov's had too many. Don't be ridiculous, though. Okay. Only a Durak with the intellectual capacity of a ringworm would think windmills are in any way harmful. Nhìn như zombie, má tôi chưa thấy con zombie là xấu trai như đấy. Rồi qua luôn. Thật ra thì đủ má tôi không biết là tôi đủ má đang đi đâu ấy. Mình tới cái lâu đài đúng không? Kia có cái đường đi thẳng vô kìa. Có phải là mình tới cái lâu đài không ta? Nào, không dễ tới à? Chắc không dễ tới. Wow. Thật ra nãy giờ mình thấy rồi nhưng mà nó kèm nhạc là cái khung nó lớn hơn thì mình sẽ wow. Tuyệt vời, đẹp thật đấy. Đấy kiểu giống vậy. Bây giờ tới, bây giờ như nào? À, cái này mình có thể kéo lại à. Ôi ôi. Xém tới thì quên.
Xếp tới tôi quên mất đây rồi. Đấy. Luôn. Đấy, đường thẳng thẳng là đi vào ấy. Lên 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 nhanh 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 cô bé. Bay. Bye. Đây rồi. Of course, you never had much of a chance to travel. Sarcasm doesn't suit you. You don't have the tail for it. You do at least have a tail. Cái này mình đưa không ta? Family gossip Không đưa được à? so did Uncle Rabliem. Although it was apparently little more than a... Mới là cái đoạn này rồi. Đối bắt được em. Cao lên. Of course, you never had much of a chance to travel. Sarcasm doesn't suit you. You don't have the tail for it. Rồi, cao vậy được chưa? Mã tới nóc rồi đấy. You do at least have a tail. Rồi. Mind you, family gossip maintains that so did Uncle Rabliem. Although it was apparently little more than a stub and a source of considerable discomfort and social anxiety for him. Lại cao lên rồi. The question of whether or not Uncle Rabliem wagged his stub What? is very much off topic. What I am trying to say is that your upbringing on the streets of Moscow meant you never saw the blackened fields of Tôi ở trên một cái cối xay gió nhá. Tôi vừa mới thấy cái cánh quạt kìa. Citizens of that industrial heartland, as they drowned in their own blight, even as they powered the state forwards. I was reminded of Magnitogorsk as I wandered. Sao chỗ này đâu mới hết tươi sáng mẹ rồi, nó đắt rồi. Nó đẳng rồi. I wept for the loss of innocence that so often goes hand in hand with progress. Wow. Rồi có kiểu như là một ngọn gió nào đưa anh tới, ngọn gió độc nào đưa anh tới đây vậy. Qua đây. Má, gọn gió độc thật à. Nào. Cái gì đấy? Đổ rồi, nhanh. Ôi, bị gãy chân nó mới dục chứ. Nhanh lên anh ơi. Wow. Ôi, má một thằng gãy chân, thằng kia đổ má đi kìa. Giống gãy toàn thân vậy trường. Đi, nhanh. Anh nó chạy lẹ rồi. Nén cơn đau đi. Nhảy. Ở đằng kia có cả một ngôi sao luôn. Indeed. Dạ. Tại vì tôi thấy được thằng đấy rồi đúng không? Thật ra chính tôi mới đúng. His petroleum stink clogging my nostrils and making my head thump. And I felt a great stirring. Má nó còn nói chuyện với chó. Yes, much like I assumed cousin Pavel. May he never get loose again. But no, quite different. This was no volcanic upbubbling of gastric malintent. No, it was the roaring fires of justice once more ignited within me. I felt a swell of patriotic fervor and knew the hand of destiny had fallen on me once more. Yes, what a hand it was! I could not see this great wonder sink into an abyss of poison and bile. The Perunians may have been forced to abandon their city, but I had saved the world once before, and
was ready to answer the call Anh muốn again. trở thành một cái nhà phiêu lưu. Từ khi trở về rồi, từ lòng đất thì rồi anh muốn trở thành một cái nhà phiêu lưu á. Ok. Bay nè bạn, thật sự tôi đang bay nè, nếu mà không có cái ngọn gió tôi vẫn đang bay nè. Ồ, đây có mấy cái đồ công nghệ mà đồ nó bị vỡ hết rồi. Thành con cá. I was amazed. And there was more. Beneath the fins, I spotted the apertures of hoses and was reminded of the time Auntie Agrafina devised a contraption to water all of her copious algae beds simultaneously with one flush of the toilet by a system of pipes and valves that ran throughout her house. Можно так сказать, in a manner of speaking, yes. Her algae were most irrigated, although her neighbor Victor was washing his clothes in the sink at the time and was bruised quite severely about the face and body. À đây đây. But these were no ordinary cuttlefish. Mình tưởng mình chui vào cái trong cái nhà con cá chứ. Tưởng chui vào trong cái cơ quan này chứ không có thấy. Rồi đây. Má game là góc nhìn mất vậy vậy. Đây. Ở đây còn điện nè, ở đây còn cái máy đó còn hoạt động nè. Rồi tắt đi. Phải lên. There is of course a fine tradition of looking to nature to solve problems. Nếu mà nói về cái gameplay của cái game này thì nó khá là đơn giản và dễ nên mà. Yes, rất là đơn giản và dễ. My nephew Sergei có thể nó chỉ chú trọng vào cốt truyện và đồ họa dành cho những người cho những bạn trẻ ha. Này chắc dành cho những bạn trẻ. Này lên đúng không? Game thiếu nhi rồi chơi vẫn được game này mà. Bay đường nào ta? That can shoot jets of water from beneath the surface to knock its prey off little tiny twigs and bên này có cái If you were to tell the average mushroom sheriff that a dog would orbit the earth. Mình lên không mình xuống không được. Mình phải tắt cái gió này đi, sau đấy thì mở cái gió này ra sau. That is because you are a small hairy hound of uncertain parentage. I on the other hand am a cosmonaut. The product of many months of training. Thật thì game này nó cũng dễ thật. Nhưng mà chưa chắc anh em cầm vô thì anh em chơi nó mượt mà được đâu. Nhưng mà so với mặt bằng chung thì game này nó khác rất là nhiều. Rồi. Bây giờ vô được rồi này. Lên. Ôi cái kia nó đẩy ra. À nó đẩy mình qua bên này. Nào nào bay. Ủa sao về lại đây rồi? Trên này.
It made perfect sense, of course. The poisonous Duhatas that engulfed Perun was like a nasty cold. Má cái nước gì đen ngòm ngòm thấy ghê vậy. Cold to rid yourself of it. You may not get colds, but nor Mây đen anh em ạ, cái này chắc có thể là mây đen ấy. pea-shelling machinery. So don't get ideas above your station. Humans, on the other hand, may produce up Rồi, to tắt đi. 16 million perfectly unshelled peas in an average shift. But we are martyrs to our sinuses. Bên này có cái But clear them. Aha! These are cõi remedies kia chưa ấy nữa, bay mẹ rồi. was along centuries of harsh winters. Onions. A quick snifter of onion oil will clear your head faster than a Pragviev can clear a hypothetical minefield. Yes, if I could find a functional fish, I would become that onion. Ôi, đụng má bay cao lắm rồi, đụng mấy cái này lên được mười mấy tầng mây luôn á. Nhảy. Tôi rút kinh nghiệm tôi nhảy trước luôn em, không cần tới mét. Nhảy. Cái gì đây? Làm sao để tắt ba cái này? Ôi. Nó là easy. Nó là easy. Rồi. Anh thì kinh rõ ràng. Còn cái đó ta gọi là đồ má buồn ngủ gặp chiếu manh anh em nhé. Đéo hiểu. Thôi bỏ đi anh ơi, con mẹ má mỗi lần gãy chân của nó là xuất hiện, đéo hiểu luôn ấy. I was close. I could feel it. Yes, yes, the working fish. Nhanh lên. I could feel I was at the heart of Perun, and my noxious pursuer had renewed. Mỗi lần bị gãy chân thì nó its xuất chase hiện, with chó đéo hiểu rồi. Lẹ chết mẹ bây giờ. Ôi chết tôi rồi, con mẹ cứu mạng. Nhanh. Not far now. I just had to keep going, keep pushing. Nhanh. It's almost as if you knew, Pavel. Uncanny. Rồi, hơi gãy chân rồi. Mẹ vẫn lại gãy chân, vừa mới thép chạy như thỏ. Con mẹ bây giờ vẫn phải lại gãy chân. Hết rồi. Rồi, ok. Mẹ sẽ làm gì cái thằng đấy đi cho rồi, mấy cái để nó díu hoài. There she was. A beautiful sight. Her scales shimmering in the sunlight. Her fins poised for action. Ôi, mấy cái tàu con cá hồi nãy này. Primed for a great aerial conflict unseen. Yeah, vậy là tôi thoát được đây rồi đúng không? And you are just jealous it was a bigger flying machine than yours. Cái tàu hình con cá rồi đấy. Dễ thương độ bác, nó vừa thôi bạn ơi. Yes, my hairy compatriot. Paechale, onwards to victory. Thoát được rồi, tôi nghĩ là thoát được rồi.
Quá lên tàu thì tàu đụng má lại bị lại ăn ngheo cơn bão à. Kiểu này chắc đụng quá khỏi đóng phim quá. Sao đây? Lên xuống để né những cơn bão, những cái mảnh vỡ rơi. Wow. Cái gì đây? À bắn nữa à. Ôi, thế mà cũng đập được, đập trúng nè. À! Vừa bị ăn điện vừa bị trúng cái mảnh vỡ. Này vỡ được không ta? Không vỡ được. Anh nào? Mày điều khiển đi lên thì nó để đâm một kia mới đâu nữa. Nào. Ôi. Kìa sao thế? Mấy cái điều khiển này nó mới lại đi đâm vào. Điều khiển đi lên rồi mới lại đi chéo lên à. Rồi cái này cho chắc. Chết rồi. Nào. À được rồi. Kìa. Nào gì. Thôi bỏ đi anh ơi. Ôi nào thôi. Thôi ơi. Cái này chắc đồng á. Khỏi chơi quá anh. Hiếp em.
Hiếu được luôn. Hiếu. Ôi là cái đoạn này à. Ôi là cái đoạn này mới dục chứ. Thôi tôi sẽ cố gắng thôi. Bình tĩnh lại nè. Nó chẳng qua con cá điều khiển khó quá nên điều cũng ngu bả chữ. Đẩy nó đi lên thì đúng cái này lại chéo. Rồi. Hình như cái thằng đó là chính mình đúng không? Cái đem. Nào. Mới một lần nữa à. Kìa sao đâu. Nào nào nào. Nào. Chết con mẹ mày đi. Má xếp xuống. Xếp chúng nữa rồi má xếp đánh tôi chết mẹ rồi. Mày quá. Còn đúng một máu. Yes, qua rồi. Mình vừa phá tan một cơn bão anh em nhé. Cơn bão đó hình thành từ chính mình. Cái đầu là cái đầu của cái thằng này đúng không? Well, you see, in my hurry, it didn't even occur to me to check how much fuel was carried in the strange Lại cái đéo gì đây? And suddenly we were plummeting downwards towards our doom. I did not. Nhưng mà không, thằng này độ má vẫn còn sống anh em nhé. Độ má ông bà chắc thằng này với độ linh lắm, mà độ gánh chồng lưng luôn ấy. Only unfortunately it left her stranded in sub-zero temperatures just outside Pravachitsinsk. Cánh trái cầu mẹ lưng luôn. Until 18 years after her own funeral, but was perfectly preserved. Remarkable, really. It is beside the point, yes. So, there I was. My fabulous ship had become a terrible prison. I was hurtling to my almost certain death. My triumph turned to tragedy. But then... Well, you know what happened next. Even so, moi magnati trug, that is a story for another time. A most extraordinary story, of course, filled with dangers and wonders. And canals, and invasions, and strange doorways to other worlds. But perhaps too long a story for now. Yes, indeed, my canine tavarish. Time for soup. Auntie Agrafina's famous borscht.
Đã tới lúc rồi mới làm cho đã tới giờ ngạc nhiên rồi, chúng ta sẽ đụng với khám phá quanh thế giới nào. Đi chung với con chó này. Anh em lần này nó đi chung với con chó này mà không phải là đi riêng nữa. Ok, chắc là tựa game tới đây là kết thúc anh em nhé. Mẹ cái mission này tôi không hiểu lắm, tôi không hiểu về cái mission này lắm, nhưng mà có cái trải nghiệm chắc là phần bonus thêm á, kể cho cái cuộc hành trình của mình cho con chó nó nghe, chắc là cái phần bonus thêm. Thôi rồi, cảm ơn anh em rất nhiều. Đây là game Little Orpheus và anh em có thể download nó trên arcade nếu mà anh em có đăng ký arcade trên Apple ha. Anh em có thể download nó để chơi. Cái này cho nếu mà anh em là có con cái cho nó chơi thì cũng vui anh em ạ. Đấy. Tại vì game này nó dành cho thiếu nhi ấy, kiểu cũng dành cho thiếu nhi ấy. Tôi anh em biết rồi, nó tâm hồn thiếu nhi anh em nha. Cho nên là mình sẽ chơi những con game này. Rồi, cảm ơn anh em rất nhiều. Đùa thế thôi. Thì tôi sẽ còn tiếp tục kiếm những cái con game giống như thế này để mà livestream tiếp ha, nếu mà anh em thích. Đây là cái game hành tinh lạ và cuối cùng thì anh chàng nhân vật chính chúng ta vẫn bình yên vô sự và anh ta có niềm đam mê với lại phiêu lưu mạo hiểm và anh ta cùng với chú chó của mình lên đường. Ok, một cái kết thúc khá là vui. Rồi, cảm ơn anh em rất nhiều. Bây giờ xin chào, hẹn gặp lại anh em vào những livestream tiếp theo. Bye bye, see you again. Hay đi cho mình một like subscribe để ủng hộ kênh anh em nhé. Cảm ơn anh em rất nhiều.